35 bài học đắt giá từ Mark Hughes. Lời vàng cho người khát khao thành công. Lời mở đầu dành cho các doanh nhân phân phối Herbalife. 35. Triết lý của Mark Hughes không chỉ là những câu nói truyền cảm hứng, mà là sổ tay gốc về tư duy và kỷ luật dành cho mỗi nhà phân phối Herbalife trên toàn thế giới. Đây là những nguyên tắc đã được Mark sống, thực hành và truyền lại, giúp một ý tưởng nhỏ trở thành phong trào dinh dưỡng toàn cầu mà hôm nay chúng ta đang tiếp tục kế thừa. Mark bắt đầu không phải từ vị thế một doanh nhân thành đạt, mà từ một chàng trai trẻ bình thường, không bằng cấp cao, không điều kiện thuận lợi, chỉ có một nỗi đau rất thật và một khát khao thay đổi cuộc đời mình và cuộc đời người khác. Từ căn phòng thuê nhỏ, với vài sản phẩm đầu tiên và tầm nhìn rất lớn, ông đã xây nên Herbalife bằng chính những tư duy nằm trong 35 triết lý mà chúng ta sắp học. Đối với chúng ta, những người đang làm việc trong hệ thống Herbalife, 35 triết lý này không phải lý thuyết mà là tiêu chuẩn đào tạo nội bộ. Cách Mark lập kế hoạch, kỷ luật với hành động mỗi ngày và không cho phép mình nhân nhượng dù chỉ một lần. Cách ông tin vào sản phẩm, tin vào hệ thống, tin vào tuyến trên và xem sự kiện như cỗ máy tạo ra niềm tin và cam kết. Cách ông xây dựng đội nhóm dựa trên nhân bản hệ thống, giúp người khác tin vào chính họ, tin vào Herbalife và tin vào người lãnh đạo. Mỗi bài học là một ca đào tạo nhỏ về thái độ, tư duy và hành động cho nhà phân phối, từ việc tập trung 100% vào kinh doanh Herbalife, sử dụng sản phẩm mỗi ngày, đến việc luôn đặt thành viên và khách hàng lên trước, không bỏ qua bất cứ chương trình thưởng hay sự kiện quan trọng nào. Nếu chúng ta áp dụng nghiêm túc, đây có thể trở thành bộ khung nhân bản cho toàn đội nhóm. Khi cùng đội đọc và học 35 triết lý này, hãy xem đây là lúc chúng ta ngồi lại với chính người sáng lập, lắng nghe ông nhắc lại những điều cốt lõi đã tạo nên Herbalife hôm nay. Mỗi câu nói là một lời nhắc nhở, nếu chúng ta làm đúng những gì Mark đã làm, sống theo những gì Mark đã sống, chúng ta có thể tiếp tục viết tiếp câu chuyện Herbalife tại thị trường của mình. Bài học 1. Tôi có thể có bất cứ thứ gì và trở thành bất cứ ai. Tôi có thể có bất cứ thứ gì và trở thành bất cứ ai nếu tôi sẵn sàng xây dựng và hoàn thành kế hoạch đã đặt ra. Với Mark, thành công không phải là chuyện may mắn trúng số, mà là kết quả tất yếu của một người dám mơ lớn, dám lập kế hoạch rõ ràng và cam kết đi đến cùng. Xuất phát điểm khiêm tốn, thiếu thốn đủ đường, nhưng ông có một thứ mà không ai có thể lấy đi, niềm tin rằng mình có thể trở thành bất cứ ai nếu chịu trả giá đủ. Câu nói này không chỉ là lời khẳng định năng lực, mà là lời nhắc về trách nhiệm. Khi bạn nói tôi có thể, bạn đồng thời đang nói tôi phải. Bạn phải ngồi xuống viết ra kế hoạch, biến từng mục tiêu thành hành động cụ thể và làm cho đến khi hoàn thành chứ không phải đến khi thấy mệt. Trong nội bộ Herbalife, đây là triết lý nền tảng, không quan trọng bạn đến từ đâu, học gì quá khứ ra sao, quan trọng là hôm nay bạn dám vẽ ra tương lai mình muốn và kỷ luật theo đuổi nó đến cùng. Hệ thống, sản phẩm và đội nhóm đã có sẵn, phần còn lại thuộc về quyết định và cam kết của chính bạn. Bài học 2. Làm theo hệ thống của người thành công. Hãy làm theo hệ thống của người thành công và bạn sẽ có thành công tương tự. Mark không cố gắng phát minh lại bánh xe. Ông quan sát những người thành công, học cách họ làm, chắt lọc thành hệ thống đơn giản rồi lặp lại một cách trung thực và kỷ luật. Thành công trong mắt ông là một công thức, ai làm đúng, làm đủ, làm đều thì sẽ có kết quả. Đối với nhà phân phối Herbalife, hệ thống chính là tài sản vô giá. Cách mời, cách kể chuyện, cách sử dụng sản phẩm, cách theo dõi khách hàng, cách đưa người mới vào sự kiện, cách nhân bản tuyến 1. Bạn không cần thông minh hơn tuyến trên, bạn chỉ cần làm đúng những gì tuyến trên đã làm và đã chứng minh là hiệu quả. Khi còn chưa có kết quả, đừng vội sáng tạo, hãy khiêm tốn sao chép hệ thống một cách nghiêm túc. Khi đã có kết quả ổn định, bạn có thể tinh chỉnh cho phù hợp với phong cách cá nhân, nhưng nền tảng vẫn phải là những nguyên tắc mà Mark đã để lại cho toàn hệ thống. Bài học 3. Tập trung 100% vào doanh nghiệp. Hãy xây dựng doanh nghiệp với sự tập trung 100%. Mark không xây Herbalife như một kế hoạch B mà như sứ mệnh cả đời. Chính vì coi đó là sứ mệnh, ông dồn toàn bộ thời gian, năng lượng và trái tim cho nó. Với ông, 50% cam kết thường dẫn tới 100% thất bại. Trong kinh doanh Herbalife, nửa vời là kẻ thù số 1 của tăng trưởng. Khi bạn vừa làm vừa xem sao, vừa làm vừa giữ quá nhiều lối thoát, bạn sẽ không bao giờ bật được tới cấp độ bứt phá. Tập trung 100% không nhất thiết là nghỉ hết mọi việc khác ngay lập tức, nhưng là dành chọn sự ưu tiên về tâm trí, về kỷ luật, về kế hoạch cho Herbalife. Nhà phân phối tập trung là người rõ ràng về mục tiêu, rõ ràng về kế hoạch ngày tuần tháng và sẵn sàng từ chối những thứ không phục vụ cho mục tiêu đó. Khi bạn trao cho doanh nghiệp 100%, doanh nghiệp mới có thể trả lại cho bạn 100%. Bài học 4. Nhân nhượng một lần, thất bại dần dần. Nếu bạn nhân nhượng, không hành động dù chỉ một lần, bạn đang mở cửa cho thất bại. Thất bại thường không đến từ một cú sốc duy nhất, mà đến từ những vết rò rỉ nhỏ trong kỷ luật hàng ngày. Hôm nay bạn cho phép mình nghỉ một buổi gọi điện, mai bạn cho phép mình không đến nhóm dinh dưỡng, mốt bạn cho phép mình không mời người mới, dần dần tiêu chuẩn bên trong bị hạ xuống mà bạn không nhận ra. Mark hiểu rằng kỷ luật là tiêu chuẩn sống, không phải chiến dịch nhất thời. Người thành công không hỏi hôm nay có thể nghỉ không,
mà hỏi hôm nay mình làm tốt hơn hôm qua ở điểm nào. Mỗi lần bạn bỏ qua một hành động đã cam kết, bạn đang dạy bản thân rằng lời hứa của chính mình không đáng tin. Trong hệ thống Herbalife, tiêu chuẩn cá nhân của bạn chính là thông điệp đào tạo mạnh nhất cho đội nhóm. Nếu bạn dễ dàng bỏ qua kế hoạch của chính mình, lời nói và huấn luyện của bạn sẽ mất sức nặng. Ngược lại, khi bạn kiên quyết với bản thân, bạn tạo ra một chuẩn mực mới cho cả tuyến dưới. Bài học 5. Làm đến khi xong, không phải đến khi mệt. Tôi phải làm cho đến khi hoàn thành nó. Tôi không làm cho đến khi mệt, tôi làm cho đến khi xong. Mark không hài lòng với gần xong hay tạm được. Đối với ông, hoàn thành là danh dự. Nếu đã nói sẽ làm, ông làm cho đến khi mục tiêu được đánh dấu là hoàn tất, không phải cho đến khi cảm xúc mệt mỏi xuất hiện. Trong công việc hàng ngày, làm đến khi mệt nghĩa là bạn để cảm xúc quyết định hành động, còn làm đến khi xong nghĩa là bạn để cam kết dẫn đường. Một ngày làm việc Herbalife đúng nghĩa không kết thúc khi bạn thấy mệt, mà khi những việc đã ghi trong kế hoạch ngày được hoàn thành. Khi sống với tinh thần này, bạn trở thành người đáng tin với chính mình, với gia đình, với đội nhóm. Doanh số, tuyến dưới, thu nhập đều là phần thưởng đi sau. Phần thưởng đầu tiên là bạn xây dựng được bản sắc của một người luôn làm đến nơi đến chốn. Bài học 6. Mọi thứ đều không vấn đề gì. Mọi thứ đều là không vấn đề gì. Cuộc sống và kinh doanh sẽ luôn có khó khăn, khách từ chối, thành viên rời hệ thống, đơn hàng bị trễ, chương trình chưa như mong đợi. Mark không phủ nhận những điều đó, nhưng ông chọn một thái độ khác, không vấn đề gì, chúng ta sẽ tìm cách. Khi bạn giữ được tinh thần không vấn đề gì, bạn không còn là nạn nhân của hoàn cảnh, mà là người đi tìm giải pháp. Thay vì than vãn, đổ lỗi, bạn hỏi, mình học được gì? Mình chỉnh lại thế nào? Bước tiếp theo là gì? Tinh thần đó lan tỏa xuống đội nhóm, giúp mọi người bình tĩnh hơn trước thử thách. Trong nội bộ Herbalife, đây là văn hóa rất quan trọng, luôn bảo vệ năng lượng tích cực. Không phải vì chúng ta không có vấn đề, mà vì chúng ta không cho bất kỳ vấn đề nào quyền được dừng bước chân mình. Khi đội ngũ cùng giữ thái độ đó, mọi khó khăn chỉ còn là bài tập, không phải lý do bỏ cuộc. Bài học 7. Luôn làm điều tốt nhất cho thành viên và khách hàng trước. Tôi luôn làm những điều tốt nhất cho thành viên và khách hàng của tôi trước. Mark xây Herbalife dựa trên nguyên tắc rất rõ ràng. Trước khi nghĩ đến doanh số và phần thưởng, hãy nghĩ xem điều gì là tốt nhất cho khách hàng và cho nhà phân phối. Ông tin rằng nếu bạn làm đúng cho người khác trước, kết quả tốt sẽ tự tìm đến bạn. Trong thực tế, điều đó thể hiện ở việc lắng nghe khách hàng, tư vấn trung thực, không phóng đại tác dụng sản phẩm, theo dõi sát quá trình sử dụng, đồng hành cùng họ thay đổi thói quen. Với thành viên, đó là sự quan tâm thật lòng, gọi điện hỏi han, kèm cặp, tạo điều kiện cho họ được học và được lớn lên. Khi toàn bộ đội nhóm sống với nguyên tắc này, Herbalife không chỉ là nơi bán sản phẩm, mà là cộng đồng nơi con người được tôn trọng, được giúp đỡ và được truyền cảm hứng. Khách hàng không chỉ mua sản phẩm, họ mua sự chân thành của bạn. Thành viên không chỉ đi theo một người giỏi, họ đi theo một người thực sự sống vì họ. Bài học 8. Tiết kiệm thời gian bằng cách làm nhiều hơn. Tôi có thể tiết kiệm thời gian bằng cách làm nhiều hơn, do đó tôi sẽ thành công nhanh hơn và lớn hơn. Mark không chạy đua với người khác, ông chạy đua với thời gian. Ông hiểu rằng thành công không đến với người chờ đợi, mà đến với người hành động nhiều hơn, chủ động hơn mỗi ngày. Trong khi nhiều người ngồi tính toán, đợi hoàn hảo rồi mới làm, ông bắt tay vào thực hiện và vừa làm vừa chỉnh. Tiết kiệm thời gian trong tư duy của Mark không phải là làm ít đi, mà là loại bỏ sự chần chừ. Mỗi cuộc gọi bạn chưa thực hiện, mỗi khách tiềm năng bạn chưa liên hệ, mỗi sự kiện bạn chưa mời người đến đều là cơ hội đang trôi qua. Trong kinh doanh Herbalife, người làm nhiều hơn theo đúng hệ thống sẽ đi nhanh hơn. Làm nhiều hơn ở đây không phải là làm bừa, mà là tăng số lần thực hiện những hành động đúng, mời gặp, kể chuyện, chăm sóc, đưa đi sự kiện, đào tạo tuyến dưới. Bạn càng sớm gia tăng số lần, bạn càng sớm tạo ra đột phá. Bài học 9. Nhất quán là trụ cột thành công. Nhất quán là một trụ cột trong thành công của tôi. Mark không đặt cược vào cảm hứng nhất thời. Ông đặt cược vào những việc đúng được lặp lại đủ lâu. Bạn có thể tài năng, nhưng nếu thiếu nhất quán, kết quả sẽ chắp vá. Ngược lại, một người bình thường, nếu kiên trì làm đúng mỗi ngày, cuối cùng vẫn vượt qua người giỏi nhưng thất thường. Nhất quán trong Herbalife là ngày nào cũng sử dụng sản phẩm, ngày nào cũng có hoạt động kinh doanh, tuần nào cũng có mặt ở sự kiện, tháng nào cũng có chỉ tiêu rõ ràng. Không phải lúc hứng thì làm 200%, lúc chán thì biến mất. Khi bạn nhất quán, đội nhóm bắt đầu tin tưởng, khách hàng bắt đầu yên tâm, và chính bạn cũng xây được niềm tin nội tại rằng mình là người nói được làm được. Đó là nền tảng vững chắc nhất cho mọi cấp bậc trong hệ thống. Bài học 10. Giữ mọi việc thật đơn giản. Hãy giữ mọi việc thật đơn giản. Mark cố ý xây Herbalife như một con đường rõ ràng, ai cũng hiểu, ai cũng có thể làm, ai cũng có thể nhân bản. Ông biết rằng nếu mọi thứ trở nên quá phức tạp, đội ngũ sẽ khó bắt đầu và càng khó nhân rộng. Đơn giản không có nghĩa là sơ sài, mà là tập trung vào những gì hiệu quả nhất, bỏ bớt những thứ rườm rà không cần thiết. Một quy trình mời gặp, một câu chuyện sản phẩm, một định hướng cho người mới, càng ngắn gọn, rõ ràng, dễ nhớ,
thì khả năng nhân bản trong đội nhóm càng cao. Nếu bạn không thể giải thích cho một nhà phân phối mới cách để bắt đầu kinh doanh Herbalife trong vòng vài phút, có thể bạn đang làm mọi thứ quá phức tạp. Hãy quay lại bản chất, sử dụng sản phẩm, kể câu chuyện, chia sẻ kết quả, đưa người đến sự kiện, nhân bản người biết làm những việc đó. Bài 11. Yêu và tin tưởng sản phẩm. Mark không bắt đầu Herbalife bằng việc nghĩ xem bán gì có lời, mà bắt đầu từ câu hỏi làm sao tạo ra sản phẩm mà chính mình và người thân có thể dùng mỗi ngày một cách an tâm. Niềm tin vào sản phẩm đến trước, cơ hội kinh doanh đến sau. Vì vậy, yêu và tin tưởng sản phẩm không phải là khẩu hiệu, mà là nền tảng đạo đức cho mọi hoạt động kinh doanh. Khi chính bạn sử dụng sản phẩm hàng ngày, cảm nhận rõ thay đổi về sức khỏe, năng lượng, ngoại hình, bạn không cần bán hàng theo kiểu ép buộc, bạn chỉ đang chia sẻ trải nghiệm thật. Đội nhóm mạnh là đội ngũ mà ở đó, mỗi người đều là bảng quảng cáo sống cho sản phẩm. Hãy bắt đầu mọi đào tạo từ việc giúp nhà phân phối hiểu sản phẩm, dùng sản phẩm, yêu sản phẩm. Khi trái tim đã tin, lời nói mới có lực, ánh mắt mới có sức thuyết phục. Bài học 12. Tin tưởng tuyến trên và làm đúng hướng dẫn. Tiên phong trong Herbalife không có nghĩa là tự ý làm khác hệ thống, mà là dám đi trước trong việc làm đúng những gì tuyến trên đã chứng minh hiệu quả. Mark luôn nhấn mạnh không cần phải thông minh hơn người dẫn dắt mình, chỉ cần làm đúng những gì họ chỉ. Tin tưởng tuyến trên là chấp nhận rằng mình chưa biết hết, sẵn sàng khiêm tốn học hỏi, ghi chép, thực hành và báo cáo lại kết quả. Đó không phải là sự phụ thuộc mù quáng, mà là lựa chọn khôn ngoan để rút ngắn đường cong học tập. Khi mỗi nhà phân phối đều tin tưởng và phối hợp tốt với tuyến trên, hệ thống trở nên mạnh mẽ và thống nhất. Thông điệp ra ngoài thị trường rõ ràng, cách làm đồng nhất, khả năng nhân bản tuyến 1 và tuyến sâu tăng lên rất nhiều lần. Bài học 13. Đặt chuẩn tất cả các chương trình thưởng. Trong hệ thống Herbalife, các chương trình thưởng không chỉ là quà tặng, mà là các mốc rèn luyện kỷ luật và cam kết. Mark coi việc đặt chuẩn mọi chương trình thưởng phù hợp với cấp bậc của mình là danh dự cá nhân. Khi bạn nghiêm túc đặt mục tiêu, chương trình nào phù hợp với mình đều đạt, bạn đang gửi một thông điệp rất mạnh mẽ cho đội nhóm. Chúng ta là đội ngũ làm thật, không phải đội ngũ đứng ngoài xem. Điều đó giúp tinh thần chiến đấu và niềm tin chung được nâng lên. Hãy dùng các chương trình thưởng như công cụ đào tạo. Mỗi khi công ty có chương trình, hãy cùng đội nhóm ngồi lại, đặt mục tiêu rõ ràng, chia nhỏ kế hoạch hành động và theo dõi đến cùng. Khi bạn đạt chuẩn, bạn không chỉ nhận phần thưởng vật chất, mà còn có câu chuyện thật để kể cho tuyến dưới. Bài học 14. Đưa thật nhiều người đến sự kiện. Mark xem sự kiện là trái tim của hệ thống. Ở đó, con người được nghe câu chuyện thật, thấy kết quả thật, cảm nhận năng lượng thật và từ đó, niềm tin của họ bước sang một cấp độ mới. Vì vậy, giúp càng nhiều người có mặt tại sự kiện là một trong những ưu tiên hàng đầu. Bạn có thể dạy ai đó bằng lời nói, nhưng không gì mạnh bằng việc để họ tự mình trải nghiệm không khí của một sự kiện lớn, tiếng vỗ tay, những câu chuyện thành công, những giọt nước mắt, những nụ cười thay đổi cuộc đời. Đó là những khoảnh khắc bạn không thể tạo ra một mình. Chiến lược đơn giản, mỗi khi có sự kiện, hãy lập danh sách những người cần có mặt, khách hàng tiềm năng, nhà phân phối mới, tuyến dưới đang chững lại và chủ động mời, nhắc, hỗ trợ họ sắp xếp để tham dự. Một người đến đúng sự kiện có thể thay đổi cả kết quả kinh doanh trong nhiều năm tới. Bài học 15. Tất cả đều phải nhân bản được. Mark tin rằng nếu một hệ thống chỉ hoạt động khi có một siêu sao đứng ở phía trước, hệ thống đó rất mong manh. Một hệ thống mạnh là hệ thống mà ở đó, bất kỳ nhà phân phối bình thường nào cũng có thể học và lặp lại các bước cốt lõi. Nhân bản được nghĩa là đơn giản, rõ ràng, có thể dạy lại, có thể kiểm soát, có thể đo lường. Từ cách tổ chức buổi chia sẻ, cách mời khách, cách follow up cho đến cách đào tạo tuyến 1, tất cả đều phải được đóng gói thành các bước cụ thể, ai cũng hiểu được. Hãy luôn tự hỏi, điều tôi đang làm hôm nay, tuyến dưới của tôi có thể làm lại được không? Họ có thể dạy lại cho người khác không? Nếu câu trả lời là không, hãy điều chỉnh cho đến khi câu trả lời là có. Khi đó, bạn không chỉ đang xây thu nhập cho riêng mình, mà đang xây một cỗ máy tạo ra thành công cho nhiều người. Bài học 16. Sử dụng đầy đủ sản phẩm mỗi ngày. Mark không bao giờ bán thứ mà chính ông không dùng. Đối với ông, việc sử dụng sản phẩm mỗi ngày là tuyên ngôn sống, chứ không chỉ là thói quen dinh dưỡng. Ông muốn khi xuất hiện trước bất kỳ ai, cơ thể, năng lượng và tinh thần của mình đều là minh chứng sống cho những gì ông chia sẻ. Đối với nhà phân phối Herbalife, bộ sản phẩm bạn dùng mỗi ngày chính là bộ đồng phục vô hình. Sự thay đổi trên cơ thể, da, giọng nói, phong thái là quảng cáo mạnh mẽ nhất. Bạn không thể nói về sức khỏe và phong cách sống năng động nếu chính bạn không sống như vậy. Hãy bắt đầu mọi kế hoạch kinh doanh bằng kế hoạch sử dụng sản phẩm cho bản thân. Khi bạn thực sự cam kết với sức khỏe của chính mình, câu chuyện kinh doanh trở nên tự nhiên, chân thật và bền vững hơn rất nhiều. Bài học 17. Không phán xét ai, chỉ tìm tiềm năng. Mark từng là một chàng trai trẻ không bằng cấp, không nền tảng, dễ dàng bị đánh giá thấp nếu chỉ nhìn bề ngoài. Chính vì vậy, ông quyết tâm không phán xét bất kỳ ai dựa trên ngoại hình, hoàn cảnh hay quá khứ. Ông chỉ quan tâm đến một điều, người đó có khát khao thay đổi hay không. Trong Herbalife,
Mỗi người bạn gặp đều có thể là một câu chuyện thành công tương lai, một khách hàng giảm cân ngoạn mục, một nhà phân phối trở thành thủ lĩnh, một người cha mẹ đổi đời cho gia đình. Nhưng để nhìn thấy điều đó, bạn phải tập nhìn vào tiềm năng, không nhìn vào giới hạn hiện tại. Thay vì nghĩ người này không làm được đâu, hãy nghĩ nếu người này có môi trường đúng, được dẫn dắt đúng, họ có thể trở thành ai. Khi bạn mang niềm tin đó đến cho họ, đôi khi bạn là người đầu tiên trong cuộc đời nói với họ rằng tôi tin bạn có thể. Bài học 18. Vẽ bức tranh tương lai đủ lớn. Con người ít khi thay đổi cuộc đời chỉ vì một lý do nhỏ. Họ cần một bức tranh tương lai đủ hấp dẫn để kéo họ ra khỏi vùng an toàn. Mark luôn nói với mọi người về một tương lai rõ ràng, sức khỏe tốt hơn, thu nhập tốt hơn, thời gian cho gia đình nhiều hơn, ý nghĩa cuộc sống sâu sắc hơn. Trong đào tạo nội bộ, nhiệm vụ của bạn không phải là thuyết phục người khác làm Herbalife, mà là giúp họ nhìn thấy phiên bản tốt hơn của chính họ nếu họ thực sự cam kết với công việc này. Bạn vẽ bức tranh, họ tự quyết định có bước vào hay không. Khi chia sẻ với người mới, hãy nói nhiều hơn về tương lai của họ, ít hơn về thành tích của bạn. Hãy giúp họ trả lời 3 câu hỏi: họ muốn trở thành ai, muốn mang lại điều gì cho gia đình, và Herbalife có thể là phương tiện như thế nào. Khi bức tranh đủ rõ và đủ lớn, họ sẽ tự tìm cách hành động. Bài học 19. Tin tưởng vào mọi người. Mark không đi tìm ngôi sao, ông đi tìm những người bình thường có khát khao phi thường. Ông tin rằng trong mỗi con người đều có một phiên bản tốt nhất, chỉ chờ được đánh thức đúng cách. Nhiệm vụ của người lãnh đạo là tin vào phiên bản đó ngay cả khi người kia còn chưa tin. Trong hệ thống Herbalife, nếu bạn chỉ đầu tư thời gian cho những người nhìn có vẻ giỏi sẵn, bạn sẽ bỏ lỡ rất nhiều câu chuyện kỳ diệu. Đôi khi, người rụt rè nhất, ít nói nhất lại là người làm việc bền bỉ nhất khi được trao niềm tin và cơ hội. Hãy xây thói quen, nhìn mọi người bằng con mắt của Mark. Không quan trọng bạn là ai hôm nay, quan trọng bạn muốn trở thành ai ngày mai. Khi đó, mỗi buổi gặp gỡ, mỗi cuộc gọi, mỗi cái bắt tay đều có thể là khởi đầu của một câu chuyện đời mới. Bài học 20. Chăm sóc và phát triển gia đình. Đối với Mark, gia đình không tách rời khỏi sự nghiệp, mà là nền tảng cảm xúc và tinh thần vững chắc nhất cho mọi thành công. Một nhà phân phối nếu mất cân bằng trong gia đình sẽ rất khó duy trì năng lượng và sự tập trung dài hạn trong công việc. Chăm sóc gia đình không chỉ là chu cấp vật chất, mà còn là dành thời gian lắng nghe, trò chuyện, đồng hành và chia sẻ hành trình Herbalife với họ. Khi người thân hiểu được bạn đang làm gì, vì sao bạn làm và họ có vai trò gì trong hành trình đó, bạn sẽ nhận được sự ủng hộ quý giá. Hãy xem việc phát triển từng thành viên trong gia đình trở thành phiên bản tốt hơn, khỏe mạnh hơn, tích cực hơn, có mục tiêu hơn như một phần trong sứ mệnh Herbalife cá nhân của bạn. Khi gia đình vững, bạn đi xa hơn và vững vàng hơn. Bài học 21. Phát triển bản thân theo chu kỳ rõ ràng. Mark xem phát triển bản thân không phải là việc làm khi rảnh, mà là một kế hoạch có cấu trúc. Ông thích làm việc theo các chu kỳ, ví dụ như 90 ngày với mục tiêu học tập, rèn luyện và thay đổi thói quen rất cụ thể. Trong 90 ngày đó, ông chọn ra 1 đến 2 kỹ năng trọng tâm để nâng cấp, vài thói quen cần xây mới hoặc bỏ bớt và cam kết theo dõi tiến độ mỗi tuần. Cách làm này giúp việc phát triển bản thân không còn mơ hồ mà trở thành một dự án thật sự. Nhà phân phối Herbalife có thể áp dụng tương tự: 90 ngày tập trung vào kỹ năng mời gặp, 90 ngày tập trung vào kỹ năng kể chuyện, 90 ngày tập trung vào kỹ năng đào tạo tuyến dưới. Mỗi chu kỳ trôi qua, bạn trở thành một phiên bản nâng cấp hơn và doanh nghiệp cũng đi lên theo. Bài học 22. Vừa nhiệt huyết nhất, vừa nghiêm túc nhất. Mark hiểu rằng trong bất kỳ căn phòng nào, năng lượng đều chảy từ người lãnh đạo xuống đội nhóm. Nếu người dẫn dắt nửa vời, đội ngũ phía dưới không thể nào bùng nổ. Vì vậy, ông luôn muốn mình là người vỗ tay to nhất, cổ vũ lớn nhất, đến sớm nhất và về sau cùng trong mọi sự kiện. Tuy nhiên, nhiệt huyết không đồng nghĩa với bốc đồng. Đi cùng với đó là sự nghiêm túc tuyệt đối với sứ mệnh, với hệ thống và với con người. Mark không coi buổi họp hay buổi huấn luyện chỉ là chương trình trên lịch, mà là cơ hội thật sự để thay đổi cuộc đời ít nhất một người trong phòng. Nhà phân phối Herbalife làm lãnh đạo cần giữ được hai cực, là người sôi nổi nhất về mặt cảm xúc, nhưng cũng là người kỷ luật nhất về mặt hành động và cam kết. Khi đội nhóm thấy bạn vừa tràn đầy nhiệt huyết, vừa giữ tiêu chuẩn rất cao, họ sẽ muốn bước theo bạn nhiều hơn. Bài học 23. Nghĩ lớn hơn khả năng tưởng tượng hiện tại. Mark không chấp nhận để thực tế hiện tại quyết định độ lớn của giấc mơ. Ông thường xuyên tự đặt mình vào những câu hỏi vượt khỏi vùng an toàn. Nếu điều đó là có thể thì sao? Nếu chúng ta làm được lớn gấp 10 lần thì sao? Trong nội bộ Herbalife, tư duy này rất quan trọng. Nếu bạn chỉ nghĩ trong khuôn khổ những gì mình từng thấy, bạn chỉ lặp lại kết quả cũ. Khi dám nghĩ lớn hơn logic hiện tại, bạn bắt buộc phải đặt ra tiêu chuẩn mới, cách làm mới, và từ đó mở đường cho những kết quả mà trước đây tưởng như bất khả thi. Hãy tập cho bản thân và đội nhóm thói quen hỏi vậy thì sao mỗi khi ai đó đưa ra giới hạn hay khó khăn. Câu hỏi này không phải để phủ nhận thực tế, mà để mở ra khả năng mới và buộc chúng ta sáng tạo trong giải pháp. Bài học 24. Phát triển bản thân trước, mọi thứ khác đi theo sau. Mark hiểu rằng doanh nghiệp không thể phát triển cao hơn tầm vóc nội tâm và kỹ năng của người lãnh đạo.
Nếu bạn muốn đội nhóm lớn hơn, thu nhập cao hơn, cuộc sống chất lượng hơn, bạn phải bắt đầu bằng việc nâng cấp chính mình. Trong Herbalife, phát triển bản thân không phải là hoạt động phụ, mà là công việc thật, đọc sách, nghe audio, tham gia huấn luyện, luyện kỹ năng nói, kỹ năng lắng nghe, kỹ năng lãnh đạo. Mỗi bước bạn lớn lên, bạn mở thêm một nấc trần mới cho doanh nghiệp của mình. Thay vì chỉ hỏi làm sao có thêm khách, thêm tuyến dưới, hãy hỏi mình cần trở thành con người như thế nào để tự nhiên thu hút khách và tuyến dưới. Khi bạn trở thành người có giá trị hơn, cơ hội, con người và tài chính sẽ chủ động tìm đến bạn. Bài học 25, thông điệp luôn mạnh hơn người truyền đạt. Mark tin rằng sức mạnh thật sự nằm ở thông điệp, không phải ở sự hoàn hảo của người nói. Ông không đợi đến khi mình nói trôi chảy như diễn giả chuyên nghiệp mới chia sẻ. Ông chia sẻ ngay từ khi còn vụng về, vì ông biết câu chuyện và triết lý phía sau mới là thứ chạm vào trái tim người nghe. Điều này giải phóng rất nhiều nhà phân phối Herbalife khỏi áp lực phải hoàn hảo. Bạn không cần phải nói hay hơn, đẹp hơn, giỏi hơn ai. Bạn chỉ cần trung thực, rõ ràng và kiên trì mang thông điệp đúng đến với nhiều người. Hãy tin vào sức mạnh của câu chuyện Herbalife, của sản phẩm, của hệ thống và của 35 triết lý Mark để lại. Khi thông điệp đủ mạnh và bạn đủ chân thành, người nghe sẽ cảm nhận được dù cách bạn nói chưa hoàn hảo. Bài học 26, xây 3 niềm tin cốt lõi. Mark thường nói đến 3 niềm tin mà một nhà phân phối cần: tin vào chính mình, tin vào HE, RBLIFE, hệ thống và tin vào người lãnh đạo. Khi 3 niềm tin này đủ mạnh, bất kỳ khó khăn nào trên đường cũng chỉ còn là thử thách tạm thời. Công việc của người lãnh đạo nội bộ không chỉ là dạy kỹ năng, mà là từng ngày, từng buổi huấn luyện giúp đội nhóm củng cố đủ 3 niềm tin đó. Thông qua sản phẩm, sự kiện, câu chuyện thành công và chính cách bạn sống, bạn đang xây niềm tin hoặc phá niềm tin của tuyến dưới. Hãy thường xuyên tự hỏi, hôm nay mình đã giúp ai tin vào bản thân họ hơn, tin vào Herbalife hơn, tin vào đội nhóm hơn. Mỗi người được bạn nâng niềm tin lên một chút là một viên gạch nữa trong tòa nhà vững chắc của hệ thống. Bài học 27, sẵn sàng hy sinh hôm nay cho tương lai. Mark không ngại làm việc nhiều giờ, đi lại liên tục, lặp đi lặp lại những việc đơn giản. Ông hiểu rằng để có tự do thật sự trong tương lai, phải chấp nhận trả giá trong hiện tại, bớt giải trí, bớt thoải mái, bớt sống cho hôm nay. Trong bối cảnh Herbalife, hy sinh không phải là đánh đổi sức khỏe hay gia đình, mà là dám tạm thời giảm bớt những thứ không quan trọng để ưu tiên cho việc xây nền tảng doanh nghiệp. Đó có thể là bớt xem TV để tham gia Zoom, bớt tụ tập vô mục đích để đi sự kiện, bớt chi tiêu ngắn hạn để đầu tư cho sản phẩm dùng thử và tài liệu. Khi đội nhóm hiểu được nguyên tắc này, họ nhìn xa hơn những khó khăn tạm thời. Họ sẽ không than vãn vì lịch làm việc dày hơn, mà tự hào vì đang xây một tương lai khác cho bản thân và gia đình. Bài học 28, không bao giờ bỏ cuộc, chỉ điều chỉnh cách làm. Mark trải qua nhiều giai đoạn bị tấn công, hiểu nhầm, thậm chí bị điều tra, nhưng ông không từ bỏ Herbalife. Ông sẵn sàng điều chỉnh chiến lược, thay đổi cách truyền thông, cải tiến hệ thống, nhưng tuyệt đối không bỏ sứ mệnh. Nhà phân phối Herbalife cũng sẽ trải qua những giai đoạn doanh số chững lại, tuyến dưới rời đi, bản thân hoang mang. Đó là lúc bạn cần nhớ triết lý này, vấn đề có thể nằm ở phương pháp, ở nhịp độ, ở kỹ năng, những thứ hoàn toàn có thể thay đổi, chứ không nằm ở sứ mệnh và giá trị cốt lõi. Thay vì hỏi có nên dừng lại không, hãy hỏi mình cần điều chỉnh điều gì để đi tiếp hiệu quả hơn. Tinh thần không bao giờ bỏ cuộc, chỉ điều chỉnh là nền tảng để bạn tồn tại đủ lâu để thành công. Bài học 29, luôn tuyển tuyến 1, gieo hạt liên tục. Mark không bao giờ ngừng đưa người mới vào hệ thống. Ông hiểu rằng tuyến 1 là dòng máu tươi của doanh nghiệp. Khi bạn dừng tuyển người mới, doanh nghiệp bắt đầu già đi. Trong Herbalife, dù bạn đang ở cấp bậc nào, việc tuyển dụng tuyến 1 vẫn là ưu tiên lâu dài. Tuyến 1 mới không chỉ mang lại doanh số mới, mà còn mang lại năng lượng mới, câu chuyện mới, mối quan hệ mới cho cả đội. Hãy biến việc tìm kiếm và kết nối với người mới thành một phần tự nhiên trong phong cách sống, ở nhóm dinh dưỡng, trên mạng xã hội, trong các hoạt động cộng đồng. Mỗi cuộc trò chuyện là một hạt giống, một số sẽ nảy mầm sớm, một số muộn hơn, nhưng nếu bạn gieo đều đặn, vườn của bạn sẽ không bao giờ cạn cây. Bài học 30, không quên xuất phát điểm nhưng không tự giới hạn. Mark chưa bao giờ quên mình xuất thân từ đâu, một thanh niên không bằng cấp, trưởng thành từ thiếu thốn và mất mát. Ký ức đó giúp ông khiêm tốn, biết ơn và thấu hiểu những người đang ở vạch xuất phát thấp. Tuy nhiên, ông không cho phép xuất phát điểm trở thành cái cớ để tự giới hạn. Ông dùng câu chuyện quá khứ như bệ phóng cho tầm nhìn tương lai, chứ không phải cái còng trói buộc tương lai. Là nhà phân phối Herbalife, hãy luôn nhớ lý do ban đầu bạn bắt đầu: sức khỏe, tài chính, gia đình, tự do. Hãy dùng nó như động lực, nhưng mỗi ngày hãy cho phép mình tưởng tượng phiên bản tốt hơn của chính mình, lớn hơn rất nhiều so với quá khứ. Bài học 31, trung thành với Herbalife và sứ mệnh. Mark trung thành với Herbalife không phải vì đó là công ty của ông, mà vì ông tin vào sứ mệnh giúp con người khỏe mạnh hơn và tự do hơn. Khi những khó khăn xuất hiện, ông không đứng ngoài quan sát mà đứng ở tuyến đầu để bảo vệ và dẫn dắt. Trung thành trong bối cảnh Herbalife không phải là mù quáng, mà là giữ vững niềm tin vào giá trị cốt lõi của công ty, ngay cả khi bên ngoài có ồn ào, phán xét,
Bạn có thể góp ý đề xuất, cải tiến, nhưng không quay lưng với sứ mệnh đã chọn. Khi tuyến dưới nhìn thấy bạn đứng vững cùng Herbalife qua nhiều năm, họ sẽ an tâm gắn bó lâu dài hơn. Sự ổn định của người lãnh đạo tạo ra cảm giác an toàn cho toàn bộ tổ chức. Bài học 32. Giữ tinh thần vui vẻ, lạc quan. Dù trải qua nhiều thử thách, Mark vẫn giữ được sự hài hước, nụ cười và tinh thần lạc quan. Ông tin rằng không ai muốn đi theo một người lúc nào cũng cau có, than vãn, dù người đó có giỏi đến đâu. Trong sinh hoạt nội bộ Herbalife, năng lượng vui vẻ là chất kết dính rất mạnh. Các buổi họp, huấn luyện, nhóm dinh dưỡng nếu chỉ nghiêm túc, khô khan sẽ khó giữ chân người mới và khó tạo ra ký ức đẹp cho đội nhóm. Hãy mang tiếng cười, những câu chuyện tích cực, những khoảnh khắc nhẹ nhàng vào trong hoạt động đội nhóm. Khi mọi người cảm thấy vui khi ở cùng nhau, họ sẽ muốn ở lại lâu hơn và làm việc nhiều hơn. Bài học 33. Dùng sự hài hước đúng lúc để mở lòng. Mark sử dụng sự hài hước như một công cụ để phá băng, xóa khoảng cách và làm nhẹ bớt căng thẳng trong những tình huống khó. Ông biết khi con người cười, họ mở lòng hơn để lắng nghe những thông điệp sâu sắc. Tuy nhiên, hài hước ở đây không phải là đùa cợt vô nghĩa. Đó là những câu nói dí dỏm, gần gũi, giúp mọi người cảm thấy an toàn, không bị phán xét, từ đó dám chia sẻ thật về khó khăn và ước mơ của họ. Nhà phân phối Herbalife có thể học từ Mark, hãy nghiêm túc với mục tiêu, nhưng đừng quá nghiêm trọng với bản thân. Một chút hài hước đúng lúc sẽ giúp không khí đào tạo nhẹ nhàng hơn và thông điệp đi sâu hơn. Bài học 34. Mỗi ngày đầu tư thêm một chút vào bản thân. Mark tin vào sức mạnh của những bước tiến nhỏ nhưng đều đặn. Mỗi ngày, ông cố gắng học thêm điều gì đó, rèn thêm một kỹ năng, chỉnh thêm một thói quen không cần to tát nhưng phải liên tục. Trong hành trình Herbalife, bạn không cần lúc nào cũng tạo ra những cú nhảy vọt. Chỉ cần mỗi ngày gọi thêm vài cuộc gọi, gặp thêm vài người, đọc thêm vài trang, ghi chép thêm một ý, sau một năm, bạn đã đi rất xa so với điểm ban đầu. Hãy xem bản thân như tài sản lớn nhất của doanh nghiệp và mỗi ngày đều đặn gửi thêm vào đó một chút đầu tư. Lãi kép của sự trưởng thành cá nhân sẽ đưa bạn đến những cột mốc mà hôm nay bạn chưa tưởng tượng ra. Bài học 35. Xem phát triển cá nhân là bắt buộc, không phải tùy chọn. Đối với Mark, phát triển cá nhân không phải sở thích, mà là điều kiện bắt buộc nếu muốn dẫn dắt người khác và xây dựng sự nghiệp lớn. Ông không ngừng học hỏi, tham dự hội thảo, lắng nghe cố vấn, đọc sách, tổng kết trải nghiệm của chính mình. Trong Herbalife, nếu bạn chỉ quan tâm đến doanh số mà không liên tục nâng cấp con người bên trong, bạn sẽ sớm chạm trần. Ngược lại, khi phát triển cá nhân trở thành lối sống, không cần ai nhắc, không chờ công ty yêu cầu, bạn sẽ luôn có điều mới để mang đến cho đội nhóm. Hãy xem 35, triết lý này chính là một phần trong chương trình phát triển cá nhân bắt buộc của riêng bạn. Mỗi lần đọc lại, bạn có thể chọn một bài học để thực hành sâu hơn, chia sẻ lại cho tuyến dưới và biến nó thành một phần tính cách của mình.